Người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, Tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo ngành cà phê thế giới nâng tầm vị thế của Việt Nam, quê hương của cây cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, Tập đoàn Trung Nguyên Legend đã dành thời gian và tâm huyết trong nhiều năm liền để nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực đời sống nhân loại. Từ đó nâng cao giá trị cà phê không chỉ là một thứ thức uống thông thường mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quan sát hiện tại và kiến tạo tương lai. Danh họa Vincent van Gogh và những quán cà phê đi vào lịch sử. Hàng quán cà phê họa ở Paris, Pháp cuối thế kỷ 19 là cái nôi vang danh nghệ thuật hội họa Tây Âu, là xúc tác, chủ đề sáng tạo, đồng thời là nơi xuất phát của hàng loạt phong trào trường phái nghệ thuật mới. Hàng quán cà phê trên những con dốc ngoằn ngoèo Montmartre là nơi gặp gỡ yêu thích của giới văn nhân, nghệ sĩ khao khát đổi mới. Nhiều danh họa tên tuổi như Vincent van Gogh, Pablo Picasso, Toulouse-Lautrec, Amedeo Modigliani, Camille Pissarro, vân vân đã tự tổ chức triển lãm tranh của mình ở nhiều quán cà phê. Các danh họa độc lập dẫn đầu là Edouard Manet cùng Claude Monet, Edgar Degas thường xuyên gặp nhau tại quán cà phê Guillerbois vào thứ Sáu hàng tuần. Họ chia sẻ những ý tưởng cách tân phong cách hội họa, khởi sinh cho sự chuyển giao từ trường phái hiện thực tới trường phái ấn tượng. Cũng tại cà phê Guillerbois, các họa sĩ đã quyết định tổ chức một cuộc triển lãm tập thể đầu tiên vào năm 1874, chính thức khai sinh trường phái ấn tượng. Khi trường phái ấn tượng phát triển mạnh mẽ, hoạt động thảo luận đã mở rộng sang những quán cà phê mới mà hậu thế còn lưu tên như La Nouvelle Athènes, Femme au Café, Le Café du Gaumont, Le Café Momus, vân vân. Quán cà phê cũng là bối cảnh cho những nghệ sĩ vẽ nên nhiều tác phẩm đặt nền móng cho sự khởi đầu của nghệ thuật hiện đại. Vincent van Gogh được tôn vinh là một trong những danh họa có đóng góp lớn nhất cho nghệ thuật hậu ấn tượng. Thời gian Vincent van Gogh sống tại Pháp là giai đoạn quan trọng nhất trong sự nghiệp của ông. Ở đó, Vincent van Gogh được làm việc trong cộng đồng nghệ thuật sôi động và cho ra đời những tác phẩm nổi tiếng nhất của mình. Trong các quán cà phê họa, ông đã gặp những người bạn chung chí hướng, tiếp cận những triết lý hội họa khác biệt, khám phá động năng sáng tạo trong việc biến tấu màu sắc nhằm làm rõ xúc cảm và quan điểm nhân sinh của bản thân. Triển lãm tranh đầu tiên của Vincent van Gogh được tổ chức tại quán Café du Tambourin. Quán cà phê này cũng được ông tái hiện trong họa phẩm Agostina Segatori, Sitting in the Café du Tambourin, một tác phẩm nổi tiếng thể hiện sự phá cách về sắc độ và ảnh hưởng của nghệ thuật Nhật Bản. Năm 1888, Vincent van Gogh chủ yếu thảo luận các phong cách hội họa cùng Paul Gauguin, Émile Bernard, Jacques Lavelle tại quán Café de la Guerre. Ông cũng sử dụng quán cà phê này như phòng trưng bày tranh cá nhân của mình. Vincent van Gogh làm việc vô cùng hiệu quả và đã phát triển phong cách vẽ biểu cảm, màu sắc đậm, nét vẽ năng động đặc trưng. Hai bức họa nổi tiếng được vẽ tại quán cà phê Café Terrace at Night và The Night Cafe, đánh dấu sự phát triển đỉnh cao về nghệ thuật sử dụng màu sắc tương phản để tạo hiệu ứng thị giác. Bất chấp không gian buổi tối, Vincent van Gogh đã có những bức tranh khắc họa màn đêm mà không phải sử dụng đến màu đen. Đặc biệt, Café Terrace at Night còn là tác phẩm đầu tiên mở đầu cho chuỗi những bức họa nền trời đêm đầy sao nổi tiếng của ông. Chưa bao giờ cảnh đêm lại được tái hiện sống động, tinh tế và đầy biểu cảm như trong tranh của Van Gogh. Hai trong số những bộ phim nổi tiếng nhất về Van Gogh là Lust for Life, khát vọng sống, và Van Gogh cho đến nay vẫn là câu chuyện đầy cảm hứng về khát khao sáng tạo để được sống trọn vẹn, tận hiến cho đời. Nhà sáng lập, Chủ tịch Tập đoàn Trung Nguyên Legend Đặng Lê Nguyên Vũ đã tâm huyết, cẩn trọng tuyển chọn hai bộ phim Lust for Life, khát vọng sống và Van Gogh
trong tựa phim Nền tảng đổi đời nhằm khơi dậy khát vọng sống có ý nghĩa, có chí hướng lớn cho mỗi cá nhân và tạo nên sức mạnh cho quốc gia.